Hẳn các bạn đã biết, rắn hổ mang chúa là một trong những loài rắn đáng sợ nhất thế giới. Hôm nay, chúng ta sẽ chứng kiến cảnh một con rắn hổ mang chúa săn mồi. Trong vài giây tới, bạn sẽ thấy cách rắn hổ mang chúa bắt và nuốt một con chuột. Ban đầu, rắn hổ mang chúa lặng lẽ tiếp cận con mồi. Khi đến gần, nó tung đòn tấn công nhanh chóng và chính xác. Con chuột cố gắng chạy thoát nhưng không thành công. Rắn hổ mang chúa nhanh chóng quấn quanh con mồi. Chất độc từ nọc rắn làm tê liệt con chuột. Cuối cùng, rắn hổ mang chúa bắt đầu nuốt con chuột từ đầu đến đuôi. Bạn có thể thấy cách nó di chuyển hàm để nuốt con mồi. Ấn tượng phải không? Nếu bạn thấy thú vị, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh nhé.